Kính thưa quý vị, cảm ơn quý vị đã quay lại với chương trình tài chính Money Smart của Little Saigon TV. Hôm nay tôi tên là Tâm Nguyễn, rất là vinh dự đã tiếp chuyện và tiếp tục cái câu chuyện nói chuyện với tiến sĩ Debra Leahy của Cal State Fullerton, là Associate Vice President, Phó Hiệu trưởng của International Programs, cũng như là Dean of our Extension Programs, là một người khoa trưởng lo về mấy cái chương trình cho mấy người lớn tuổi về trong trường tại Đại học. Trong tiếp chuyện vừa qua mình tìm hiểu được và mình biết nhiều về lịch sử bả, biết về tầm nhìn bả. Gần đây bả cũng đã, trong cái vai trò trước bả cũng đã làm việc hình như ở Việt Nam, và gần đây bả cũng về Việt Nam. Tâm sẽ hỏi thêm với bả một chút về cái đó. Dr. Leahy, I know in your previous roles, you've heard of Vietnam, known about Vietnam in education, and even more recently, as recent as this end of last year in November, you were in Vietnam working. Please share with us a little bit about your history in terms of what you knew about Vietnam growing up, knew about Vietnam in your prior roles in education, and then after that we'll dig deeper into your recent trip. Absolutely. Well, as I mentioned before, I did get degrees in international English, international literature, and so growing up, it was an imagined place, like I think for many people. However, because then I transitioned into international higher education, I worked at Southern New Hampshire University in Manchester, New Hampshire, and I was very pleased to be the dean overseeing our transnational education in Vietnam. So oversaw both an articulated business administration pathway, and I think the one that touched me the most was we also sent faculty to teach teachers in Vietnam how to teach English, and so really elevating the life and the wealth opportunities for teachers. And it was a small program. I was supposed to visit, but then the pandemic had other thoughts. Trước hết là bả là một người đã học tiến sĩ về international, về tiếng Anh, thì bả là một người biết tiếng Anh rất là giỏi và nghiên cứu rất là sâu. Trong cái vai trò trước đây thì bả đã làm việc cao học ở tại một cái trường đại học ở tiểu bang New Hampshire, và với cái vai trò khoa trưởng ở tại cái trường ở New Hampshire là cổ có ở đó có hai cái chương trình hợp tác với Việt Nam. Cái chương trình thứ nhất là một cái đường tiên tiến cho về quản trị kinh doanh, về business, và cái thứ hai mà bả mà gần gũi với bả hơn á, là bả có một cái chương trình mà gửi các giáo sư từ cái trường đại học của bả bên New Hampshire về Việt Nam để để nâng và hướng dẫn các cô giáo, thầy giáo về dạy cái cách thức để dạy tiếng Anh ở tại Việt Nam. Thành ra đối với bả cái đó là tạo nhiều cơ hội cho mọi người ở Việt Nam để và các thầy cô mà đã về Việt Nam để giảng dạy cho cái tiếng Anh phát triển tốt hơn. Thành ra đối với bả rất là vui mừng đã có một cái cơ hội với New Hampshire. Bả nói là mặc dầu như vậy bả rất tiếc tại vì dịch đã xảy ra, và khi dịch xảy ra lại bả không có cơ hội ở New Hampshire về Việt Nam. So yeah, thanks for sharing that. So although in your leadership role at New Hampshire, you didn't get a chance, an opportunity to go back to Vietnam, nor, but you obviously were very involved with the programs and especially the teachers teaching faculty in Vietnam. But then you came to Cal State Fullerton. And you came and spent time in Little Saigon, and then November came and you had an opportunity, and I was so honored to join your delegation as you led a delegation from Cal State Fullerton that also included your colleague, Dean of College of Business and Economics, Sridhar Sundaram. Please share with us a little bit about what that trip was about, your thoughts on that trip, a little bit about what you did on that trip with our audience. Absolutely. I couldn't be more happy about that trip. So because of the pandemic, a lot of university partnerships, international, certainly fell by the wayside. And when I arrived at Cal State Fullerton, it is my goal to reinvigorate those relationships. And as I mentioned, having a Vietnam strategy connected with Little Saigon is a priority. So the aim of the trip was to go to our premier university partner, Foreign Trade University, and revise and reinvigorate that partnership, but also to meet with other potential new partners. So we also met with Fulbright University to see if we can build a partnership there, and we'll be looking at maybe 5 other universities.
And I will say a value proposition going there is Little Saigon, because a lot of universities want to do business overseas and in Vietnam. But what we have going for us is we can connect students who come from Vietnam to Little Saigon, and we can also reach out into the community, get community members involved, whether it's business community members, those who run organizations, or students living in Little Saigon, whether they go to Cal State Fullerton or not. Tiến sĩ Debra Leahy vừa rồi đã có một cơ hội về Việt Nam với ông trưởng khoa của quản trị kinh doanh là ông Dr. Sridhar Sundaram. Thì khi về Việt Nam, cổ nói là khi tới Fullerton cũng như là tất cả các trường đại học Mỹ, vì dịch là coi như là cái vấn đề du học và trao đổi là đã bị tạm ngưng 2 năm. Khi đối với bả là một cái mục đích quan trọng là để xúc tiến và được coi như là bắt đầu lại các cơ hội để nhận được sinh viên Việt Nam, nhận được cái sự hợp tác quốc tế, cũng như là làm việc lại với các trường đại học ở Việt Nam mà với Cal State Fullerton. Trong chuyến tháng 11 vừa rồi, bả đã về nghiên cứu, đã làm việc với gặp một số trường đại học, 2 cái trường đại học, và hơn nữa là bả cũng mong là sắp tới trong tương lai bả được thăm thêm 5 cái trường đại học khác ở Việt Nam. Gần đây bả cũng là nói là một cái đặc điểm của Cal State Fullerton không từng trường nào đại học Mỹ nào có hết là cộng đồng Việt Nam chúng ta ngay tại Little Saigon Quận Cam. Đối với bả đấy là một cái điều rất quan trọng. Khi bả về Việt Nam, bả muốn làm việc với cộng đồng Việt Nam chúng ta. Bả cũng nhận xét là rất là nhiều gọi là một số cơ sở thương mại ở tại Little Saigon đã bắt đầu và đã làm ăn ở tại Việt Nam rồi, và bả cũng nhận xét điều mà ở Việt Nam cũng gửi rất là nhiều sinh viên du học sang Mỹ rồi. Thì đối với bả trong tương lai sắp gần đây và tiếp tục, bả cũng mong được về Việt Nam thêm một lần chuyến thứ 2 và làm việc với các trường đại học, và cũng quan trọng nhất là làm việc với cộng đồng Việt Nam chúng ta ở đây, ở tại quận Cam, Little Saigon, vì bả thấy nhiều về cái kết nối của Little Saigon với nước Việt Nam. I'd like to ask a final question in our chat today about the work you do. Thank you for sharing about your recent trip in November and the connectivity that you envision with Little Saigon, Orange County, this Vietnamese community with Vietnam. What is your vision for the future, long-term future, and are there any next steps? And do you have any call to action for the local Vietnamese community here as we are eager and hope to work with Cal State Fullerton and you in this important relationship of Little Saigon, Cal State Fullerton, and Vietnam? Absolutely. I would say there are 3 aspects to the vision. One is we want to hear from our alumni, whether they're in Vietnam or whether they're here in Little Saigon or beyond. So we definitely want to talk with our Vietnamese alumni because we put the education out there. We want to know what the impact is. Yes. Also, being in charge of extension, we can also educate for the lifespan of the learner. So we'll also be introducing training programs. So perhaps someone comes and trains for data analytics or leadership or learning English. So we'd like to definitely reach out to an adult learner as well, like I said, whether that's someone in Little Saigon or in Vietnam. Okay. And most importantly, we keep these connections authentic. We don't enter into partnerships just to do so. We want to make certain that there's a value add to everything we do. And I believe behind that mission of a value add is Little Saigon. Little Saigon would bring that value add, so let's work as partners. Wonderful. Tiến sĩ Leahy chia sẻ với quý vị là có 3 điều trong cái tầm nhìn của bả. Thứ nhất là mong gặp với tất cả cựu sinh viên Việt Nam mình ở cộng đồng ở đây cũng như là ở Việt Nam. Thành ra cựu sinh viên là bả mong kết nối lại. Thứ hai là bả lo về cái extension, mấy cái lớp cho mấy người cao niên. Thành ra bả có thể cho mấy người senior khi muốn lớp, thành ra có thể lúc nào cũng quay lại Fullerton về mấy cái chương trình của bả. Và chót thứ ba là bả rất là mong cái quan hệ của mình rất là authentic và được sâu, có chiều sâu, không chỉ là để bên
phía ngoài không. Thành ra đối với bà mong được một cái hợp tác sâu và chiều sâu với quý vị. Cảm ơn quý vị đã lắng tai nghe hôm nay. If you could share your final remarks and goodbyes to our audience today. Thank you so much for being our Thank guest. you. Yes, thank you so much for having me. This is not the last you'll see me. I want to be part of the community because that's the only way we can work as partners. And I want to thank Tom for inviting me. Cảm ơn. Thank you so much, Dr. Debra Cảm ơn. Leahy. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình hôm nay với lời chia goodbye của bà tiến sĩ. Xin cảm ơn quý vị. Hẹn lại lần sau. Cảm ơn. Cảm ơn.